Ơi đâu, ơi đâu, cho thầy về cái. Chào anh thì anh đừng quấy mặt em. Thôi mua một chậu thôi, ai bán. Đây anh cho người chầu cho rồi anh rồi anh còn một người con chị người Một chậu thôi. đây em ơi đừng chơi sushi rồi anh rồi mới sách đẩy 10 chầu vô chứ anh đừng quấy mặt em. Với mặt có tiền chứ. Mệt chứ. Cháu trả tiền bà. Ô thôi. Bà nhanh hết. Còn nữa có. Cho mẹ cho cả nữa, cho mẹ tí nữa cho mẹ cả. Chú bắt.
Đường nào đường chính lên với cô. Thôi xuống mua cả thả phỏng Vô lên cho anh cho quay. anh Anh chọn anh quay đây đó. Đó 50 anh ấy. 50.000 một thau à? Có 50 chị anh à. Người ít ăn thì. Anh đấy 10 người ủng hộ người ít ăn thì. Ẩm của anh. Ủng hộ cái tôi ăn có người giàu anh thì. Ủng hộ cho người giàu anh thì. Anh có mặc anh không? Anh này. Anh ơi. Anh ơi. Ủng hộ người châu chắc chết. Có người nào không? Sống đấy. Đến để câu anh thả xuống sẵn thôi có lục anh rồi. Ta ơi anh quay vô cả đẹp chứ. Tụi em nữa. Giờ có bán ai đẹp hết. anh này. Nhưng cái chủ cả nó có xinh xắn. Nhưng chủ cả xinh xắn mình khỏe thả xuống là bới lồi ăn. Bới lồi ăn. Rồi. Kiểu nào cũng sao ăn. Chờ một tí nha. Anh sắp đẩy 10 tàu thôi xuống quấy đẹp anh đi. Chờ một tí. Anh đây. Anh đây. Chờ một tí. Ba em tắt nước đi. Hạ nó đi anh này. Chờ tí. Ngắn đây là tụi anh chơi cũng được anh. Anh nói là đừng sắp hang này anh quay. Tí thả mà. Rồi anh hẹn thôi anh xuống đấy ạ. Anh hay. Ngươi 2 tàu anh. Em thả cái thân em xuống luôn này. Khâm sai giám sát thập nhị triều quân, thập nhị cổ nương tạ hư bà quang văn võ, thần liêu ngũ lôi lên quang ngũ hộ đài tướng. Tổng tập thì công ngộ hà, nhất liệt ngoái lên đồng thuyền